Hi, chào mừng các bạn đến với kênh Bếp Mẹ Sam. Lâu lâu không làm bánh bông lan thì mình cũng thèm lắm. Nay nhà mình có một ít phô mai miếng cheddar, vì thế mình sẽ làm món bánh bông lan phô mai. Bánh ngày hôm nay thì sẽ có kết cấu mềm mịn, nhân phô mai vị mặn mặn, tan chảy vô cùng kích thích. Nó được gọi là món ăn sang chảnh đấy các bạn ạ, thường được bày biện trong các bữa tiệc lớn. Để làm thành công chiếc bánh này, ngoài sự khéo léo thì bạn cần có một công thức chuẩn, cân bằng giữa các nguyên liệu. Sau nhiều lần thử các công thức khác nhau thì mình đã tìm ra được công thức này rất ngon, đơn giản. Bánh sau khi nướng sẽ rất thơm, không hề tanh mùi trứng, vẫn giữ được độ ẩm nhất định, không bị khô dù nướng trong lò khá lâu. Bạn hoàn toàn có thể tự tay làm bánh tại nhà nhờ vào những bí kíp mình sẽ chia sẻ sau đây. Nào bây giờ mình cùng bắt tay vào thực hiện thôi. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị khuôn nướng. Với công thức này thì mình sử dụng phương pháp nướng cách thủy. Bạn nên dùng khuôn nướng đế liền, loại đúc nguyên khối là tốt nhất. Còn nếu không có thì bạn có thể dùng khuôn nào mà bạn có, sau đó bọc lớp giấy bạc xung quanh, hoặc là nướng kiểu như mình. Bạn làm kiểu nào cũng được, mục đích là tránh cho nước ngấm vào bánh khi ta nướng cách thủy thôi. Mình sử dụng khuôn vuông, kích thước 16cm và chiều cao 7cm, lót giấy nến bên trong, hoặc bạn có thể sử dụng vải nướng như mình đều được nha. Tất cả nguyên liệu cần có thì mình sẽ để chi tiết ở phần mô tả video này, bạn kéo ra để xem nha. Nếu bạn không có hương vani mà vẫn muốn bánh thơm ngon thì bạn có thể sử dụng một ít vỏ quả cam bào như mình. Hãy nhớ chỉ bào phần vỏ màu vàng thôi nha. Bên ngoài vỏ cam thì chứa nhiều tinh dầu sẽ giúp bánh bông lan thơm mùi cam tự nhiên. Tách riêng lòng đỏ và lòng trắng trứng. Bước này rất quan trọng, bạn cần cẩn thận nha. Trứng sẽ dễ tách khi bạn để trong ngăn mát tủ lạnh tối thiểu 15 phút. Nếu để trứng ở bên ngoài thì khi tách lòng trắng sẽ khó hơn. Hôm trước thì có một bạn comment hỏi mình tại sao dùng trứng trong tủ lạnh, sao không dùng trứng mới để làm bánh ngon hơn. Thì mình xin giải thích lại một lần nữa. Trứng mới thì tất nhiên sẽ tốt nhất, ngon nhất và độ bông khi đánh lên là nhiều nhất. Ở đây mình muốn nói là khi bạn mới mua trứng về, muốn tách lòng trắng trứng dễ hơn thì bạn bỏ trứng vào trong ngăn mát tủ lạnh tối thiểu 15 phút. Nó khác hẳn với việc bạn dùng trứng cũ để lâu ngày trong tủ lạnh nha. Nếu không may bị rơi một chút lòng đỏ hoặc vỏ trứng vào lòng trắng thì bạn nên lấy ra nha. Lòng trắng trứng đánh bông chuẩn và dễ dàng khi không bị dính lòng đỏ, không bị dính tạp chất như là dầu, mỡ, bơ. Dụng cụ đánh trứng cũng cần phải sạch sẽ và khô ráo. Mình sẽ dây bột mì thật mịn vào một tô sạch. Mình chuẩn bị lò nướng trước ở 160 độ C, tối thiểu 15 phút để đảm bảo nhiệt trong lò được ổn định nhất. Mình sẽ cho bơ, sữa tươi không đường, và 2 miếng phô mai cheddar. Đun với lửa trung bình. Mình sẽ đun tới khi hỗn hợp sôi lên như thế này thì mình tắt bếp. Khuấy đều cho tất cả nguyên liệu hòa quyện, tan vào nhau. Sau đó nhanh tay đổ hỗn hợp này vào tô bột đã được dây mịn trước đó. Mình sẽ khuấy đều. Lần lượt cho từng lòng đỏ trứng vào và khuấy đều. Nhiều khi mình quay clip rất nhanh, nhưng để chỉnh sửa một video như thế này gửi tới các bạn thì có khi mất 2 đến 3 ngày. Nếu làm bánh và ghi phụ đề không thuyết minh thì sẽ rút ngắn thời gian rất nhiều. Nhưng mà nếu chỉ Việt sắp thôi thì mình
cảm thấy không đủ truyền tải những nội dung mình cần chia sẻ, nên dù lâu hơn mình vẫn chọn phương pháp thuyết minh. Vì vậy, tốc độ ra video cũng sẽ lâu hơn. Mình hy vọng các bạn sẽ hiểu, thông cảm và đón nhận những video đầy tâm huyết của Bếp Nghệ Sam. Nếu có những sai sót hay vấn đề gì trong video thì bạn cứ nhẹ nhàng để lại bình luận bên dưới. Mình sẽ đọc và rút kinh nghiệm nha. Mình sẽ thêm vỏ cam bào vào. Hỗn hợp thu được sẽ có độ lỏng như thế này. Tiếp theo là bước đánh lòng trắng trứng bằng máy đánh cầm tay cùng với đường. Ở đây mình có 4 lòng trắng trứng. Mình sẽ cho thêm một chút muối. Dùng máy đánh cầm tay đánh ở tốc độ thấp. Máy của mình có 5 tốc độ, mình sẽ đánh ở mức 2/5 đến khi nổi bọt khí to. Đánh tới khi xuất hiện bọt khí to thì mình sẽ cho nước cốt chanh vào. Và mình lại giữ nguyên tốc độ và đánh, chia nhỏ các bọt khí. Bạn có thể dùng phới lồng cầm tay để đánh trứng, nhưng mà như vậy thì sẽ mất thời gian và công sức hơn rất nhiều. Tô lòng trắng trứng và que đánh trứng đảm bảo phải khô ráo sạch sẽ, tuyệt đối không dính dầu mỡ bơ, như vậy thì lòng trắng trứng mới bông được. Mình sẽ chia đường thành 3 phần và lần lượt cho vào đánh cùng với lòng trắng trứng. Mình sẽ đánh ở tốc độ 3/5 nha các bạn. Lượng đường có trong công thức này là ngọt vừa. Bạn có thể thêm đường theo sở thích của gia đình bạn nha. Lòng trắng trứng bông tốt khi trứng tươi mới. Độ bông của trứng sẽ giảm dần theo thời gian. Vì thế, bạn hãy cố gắng chọn trứng tươi mới nhất có thể nha. Khi đã đánh hết đường thì mình sẽ tăng tốc độ lên ở mức cao nhất, tức là mức 5/5. Đánh đều đến khi trứng đặc, bạn sẽ thấy nặng tay. Trứng bóng dẻo, có vân chạy theo máy như thế này thì mình sẽ giảm tốc độ xuống ở mức vừa. Các bạn quan sát khi chóp như thế này thì mình sẽ hạ tốc độ máy xuống ở mức thấp nhất. Sau đó đánh khoảng 1 phút nữa để các bọt khí to sẽ chia nhỏ lại, bột bánh sẽ mịn màng. Nhấc que lên thì có chóp kéo theo, chóp sẽ không đứng thẳng mà sẽ ngoặt xuống như thế này. Như thế này là ok nha các bạn. Trứng cần đánh tới khi bông mềm, không đánh bông cứng. Ở trạng thái bông mềm thì số lượng bọt khí không phải là tối đa, nhưng bọt khí sẽ ổn định. Khi nướng bánh trong lò thì bánh sẽ tiếp tục nở, bánh sẽ không bị xẹp. Tiếp theo thì mình sẽ trộn hai hỗn hợp lòng đỏ và lòng trắng trứng lại với nhau bằng kỹ thuật phâu. Đầu tiên thì mình sẽ cho 1/3 số lượng lòng trắng trứng vào tô lòng đỏ. Dùng phới lồng, cắt thẳng vào giữa tô bột. Phới lồng sẽ chạm vào đáy tô và mình sẽ xúc từ dưới đáy tô lên, đảo bột đè lên trứng, trộn tới khi hòa quyện. Tiếp tục cho thêm lòng trắng trứng vào và trộn đều. Tới khi hỗn hợp lòng đỏ có độ loãng như thế này là ok. Sau đó mình sẽ đổ tô lòng đỏ vào tô lòng trắng trứng và dùng phương pháp phâu hất từ dưới lên trên, trộn hòa quyện. Lưu ý, không đánh lòng trắng trứng quá cứng, sẽ dẫn đến hiện tượng lòng trắng trứng lổn nhổn. Khi phâu trộn cùng với hỗn hợp lòng đỏ thì sẽ không được mịn màng và bánh ra lò dễ bị nứt mặt. Và tất nhiên cũng không nên đánh lòng trắng trứng quá mềm, bánh sẽ không nở cao, không nở tối đa, bánh sẽ bị bết đặc, không mềm xốp. Nếu thao tác đúng thì bạn sẽ thấy hỗn hợp rất sệt, thể tích giữ nguyên, không bị xẹp lỏng, bánh sẽ nở tối đa, mềm mịn, không bị bết. Mình sẽ dùng phới dẹp để vết thành tô bột và kiểm tra bên trong bột đã đều hay chưa. Mình sẽ đổ 1/2 số bột vào khuôn. Sau đó mình sẽ thêm lớp phô mai cheddar làm nhân bánh.
đổ nốt phần bột bánh còn lại lên trên. Dùng phới dẹt san phẳng mặt bột. Nhanh tay cho khuôn vào lò nướng. Mình sẽ rót nước sôi có chiều cao khoảng 1,5 cm và nướng cách thủy. Nếu để lâu ở bên ngoài thì bọt khí sẽ bị vỡ, bánh bông lan của chúng ta sẽ không nở được tối đa. Mình sẽ nướng bánh ở 140 độ C trong vòng 60 phút. Nhiệt độ này thì các bạn nên căn chỉnh theo lò nướng của các bạn nha. Sau khi nướng đủ thời gian thì mình sẽ tắt lò nướng. Mình sẽ hé cửa lò trong vòng 5 phút để nhiệt độ thoát ra một cách từ từ, bánh giảm nhiệt từ từ. Sau đó mình mới lấy bánh ra khỏi lò. Lò nhà mình thì có 5 rãnh và mình nướng ở rãnh cuối cùng. Nếu bạn nướng bánh ở gần thanh lửa trên thì bánh cũng dễ bị nứt mặt hoặc là cháy mặt bánh đấy. Dù nướng bánh trong thời gian lâu nhưng bánh phải đảm bảo mềm xốp, không bị khô, màu vàng đều đẹp mắt, bánh thơm, không bị tanh mùi trứng. Bánh bông lan này có kết cấu đặc và dày hơn so với những bánh bông lan thường, bánh bông lan cơ bản. Mặt cắt của bánh cũng mịn hơn rất nhiều so với các loại bánh bông lan khác. Vì hương vị của bánh bông lan phô mai rất ngon, rất thơm và đặc trưng nổi bật nên mình thường cắt bánh thành những miếng nhỏ để thưởng thức và không cần kết hợp với mứt, kem hay trái cây nữa. Bánh ngon nhất khi bạn để trong ngăn mát tủ lạnh. Khi ăn thì lớp bánh bông lan sánh quyện cùng với phô mai sẽ cho bạn cảm giác mềm mịn, tan chảy nơi đầu lưỡi. Nếu bạn thấy những thông tin mình vừa chia sẻ có ích, đừng quên nhấn like, chia sẻ video này tới nhiều người cùng biết hơn. Nhớ nhấn đăng ký kênh và nhấn vào hình chuông bên cạnh để ủng hộ mình cũng như để nhận thông báo về những video mới nhất của kênh Bếp Mẹ Sam. Mọi thắc mắc hay góp ý nhớ để lại dưới phần bình luận video này cho mình biết nha. Xin chào và xin hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới. Bye bye!